Đây là ông Trắc. Ổng sống ở An Giang, một tỉnh ở miền Nam Việt Nam. Năm nay ổng đã gần 90 tuổi, nhưng mà ổng còn rất là khỏe, bởi vì ổng là một huấn luyện viên thể hình. Năm 60 tuổi, sức khỏe của ổng không được tốt. Ổng mắc rất là nhiều bệnh, cho nên ổng thấy rất là lo lắng và quyết định tập thể dục. Được bạn giới thiệu ổng tới phòng gym gần nhà và đăng ký học. Lúc đầu ổng cũng hơi lo vì sợ không có sức để tập, nhưng mà được anh huấn luyện viên khích lệ, ông ấy đã có động lực hơn. Khi thấy một người 65 tuổi tới phòng gym, nhiều người cũng xì xào bàn tán, nhưng mà ổng không có để ý và vẫn đi tập gym mỗi ngày. Ngày nào ổng cũng tập 2 tiếng. Những buổi đầu rất khó khăn, nhưng mà ổng vẫn kiên trì. Sau 1 năm rưỡi, bệnh của ổng trở nên tốt hơn. Hiện tại, sau 25 năm, ổng không còn bệnh nữa và có một thân hình khỏe khoắn. Ổng còn có thể đẩy tạ 80 tới 100 kg. Ngoài tập gym, ông Trắc còn thích chạy xe mô tô. Vài tháng một lần, ổng chạy 300 km về thăm gia đình ở Vũng Tàu. Năm 80 tuổi, ổng tham gia lớp huấn luyện và trở thành huấn luyện viên thể hình lớn tuổi nhất ở Việt Nam.